nhà phân phối của chúng ta ở phía trước tên truy cập. Cách thay đổi rất đơn giản, các anh chị hãy mở phần những người tham dự và bấm vào tên của mình thì sẽ hiện ra một bảng mẫu và chúng ta hãy chọn rename, là sau đó chúng ta có thể thay đổi tên truy cập. אני לא יודעת אם הם התחילו, אבל אני בסדר. Và chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình đào tạo sản phẩm trong chuỗi đào tạo thường kỳ của Secret Global bằng tiếng Việt dành riêng cho thị trường Việt Nam. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng được gặp lại giám đốc đào tạo tuyệt vời của chúng ta, Mr. Và chương trình đào tạo sản phẩm được thực hiện tại Secret Studio tại Israel. Và chúng ta hãy cùng chào đón Mr. We would like to welcome back our beloved training manager, Mr. Hello, hi from Israel, from Secret Studio. I'm so excited to meet you all again. Chào mừng tất cả các bạn và các anh chị. Trước khi chương trình của chúng ta chính thức bắt đầu thì các anh chị hãy lưu ý rằng ở phần sau của chương trình sẽ có phần hỏi đáp cùng chuyên gia là Mr. Chính vì vậy chúng ta hãy cùng chuẩn bị những câu hỏi về những sản phẩm của Secret và hãy đặt câu hỏi bằng cách gửi vào chat room của phòng Zoom này. Sau đó thì ban tổ chức chúng tôi sẽ nhận những câu hỏi và chuyển đến cho giám đốc đào tạo của chúng ta. So today we have a beautiful training. So it's all about questions, your question and some skin knowledge. Và hôm nay chúng ta sẽ có một buổi training cực kỳ đặc biệt. Đó là phần chính là trả lời, đặt câu hỏi và trả lời các câu hỏi của tất cả các anh chị. And I think we're ready. Are you ready? Các anh chị đã sẵn sàng chưa ạ? Nếu ai đã sẵn sàng thì hãy giơ tay lên để cho tôi biết ạ. Yeah, can I see your hands? Các anh chị hãy giơ tay để tôi coi ạ. Nếu ai đã đồng ý, ai đã sẵn sàng rồi ạ. Okay, let's start. So first of all, as you know, in order to recommend skincare products, we should understand a bit about skin. Và tất nhiên trước khi chúng ta muốn tìm hiểu về các sản phẩm của da thì chúng ta phải biết cái cấu trúc của da của chúng ta như thế nào. So did you know the skin has three main layers: the epidermis, the dermis, and the hypodermis. Các bạn biết đấy, da của chúng ta sẽ gồm 3 thành phần chính, đó là phần thượng bì hay còn gọi là biểu bì, và phần trung bì và phần hạ bì. So I'm gonna just explain you a bit about each layer. And do you know that actually the skin is the largest organ in the body and it guards our inner organs. Và da là một cái thành phần cực kỳ quan trọng của cơ thể của con người. And also it balances the moisturizer and it guards the natural moisturizer in. So let's understand about the skin layers. Và chúng ta hãy cùng tìm hiểu kỹ hơn về skin layer, các anh chị và các bạn nhé. The upper layer is the epidermis, and it's like a main cell turnover factory. Và phần đầu tiên đó là phần thượng bì, giống như là một cái phần quan trọng bao phủ bên ngoài làn da của chúng ta. Then we have the dermis. This is like the main layer. Everything is happening there. Và phần chính ở đây là phần trung bì. Tất cả các hoạt động về dưỡng chất da hay là mọi cái hoạt động về da thì đều phải diễn ra ở phần trung bì này. We have the sebum gland, the water gland, the hair follicle, blood cells. Và phần hạ bì là cái nơi mà tập trung các tế bào da. And the last layer, it's like a cushion. That's the hypodermis. That's the fatty tissue.
Và cái phần hạ bì này là phần cực kỳ quan trọng. Now let's talk about skin aging. Và trước tiên thì chúng ta hãy cùng nói về skin aging, đó là về sự lão hóa da. Actually, we have 4 main aging factors. Chúng ta có 4 yếu tố chính mà gây nên lão hóa da. First one is chronological aging, and that means your age. Yếu tố đầu tiên đó là lão hóa da theo thời gian, tức là khi mà chúng ta càng lớn thì cái sự lão hóa nó lại diễn ra. Then we have the aging that's influenced by the environment. Và yếu tố thứ hai đó là do ảnh hưởng từ các yếu tố bên ngoài môi trường. As you know, outside it's not so friendly environment. There is sun rays, pollution, dirt. So we are surrounded by environment that's not so useful for us. Và hàng ngày chúng ta tiếp xúc quá nhiều với khói bụi và các cái chất bẩn xung quanh chúng ta, thì cái điều này nó ảnh hưởng rất lớn đến cái làn da của chúng ta. Then we have hormonal changes, especially with women. Và yếu tố thứ ba đó là lão hóa da do cái thay đổi hormone, cái nội tiết bên trong cơ thể, đặc biệt là những người phụ nữ. It also affects the aging process, and I mean menopause, period, pregnancy, of course. Bao gồm các quá trình như là khi mà chúng ta mang bầu, chúng ta có em bé, hoặc là cái thời kỳ mãn kinh. And personal, influences. Và cái yếu tố cuối cùng đó là nguyên nhân đến từ mỗi cá nhân của chúng ta về cái phong cách sống hàng ngày. So in terms of how do I live my life, what about smoking, drinking? Do I get enough sleeping at night? What about nutrition? Am I in stress? So all these factors influence the appearance of the skin, of course. Yeah, thì yếu tố về nguyên nhân đến từ cá nhân là ví dụ như là những cái thói quen sinh hoạt hàng ngày của chúng ta, như là hút thuốc này, hoặc là mình thức khuya, thì tất cả những yếu tố đó mình gọi là nguyên nhân cá nhân. And I'm going to explain you a bit more about chronological aging. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cái ảnh hưởng lão hóa da. So actually, when we get older, when we mature, our skin gets fatigued, tired. So it doesn't work as it used to be. Thì cũng giống như sức khỏe của chúng ta thôi, khi mà chúng ta càng lớn tuổi á, thì cái sự lão hóa da nó bắt đầu diễn ra, rồi cái độ săn chắc và những cái yếu tố sắc tố trong cơ thể chúng ta bắt đầu thay đổi. So sometimes we have lack of hydration, so we need hydration. There's a sagging. Sometimes the appearance, of course, of lines and wrinkles, maybe pigmentation. Và bắt đầu những cái đường nhăn, những cái nếp nhăn bắt đầu xuất hiện, và sắc tố da cũng thay đổi theo thời gian. Don't worry, that's why it's important to keep a daily skincare routine and provide hydration, nourishment, and really active and powerful ingredients. Và các bạn đừng lo lắng, các anh chị đừng lo lắng. Tại sao mà chúng ta lại có buổi chia sẻ nhiều hơn về cái sản phẩm của Secret, sẽ giải quyết tất cả nỗi lo đó cho các anh chị và các bạn. So let me explain a bit about skin types and how to identify skin types, and especially how to recommend the right products. Và cái phần quan trọng tiếp theo là chúng ta phải tìm hiểu rõ cái loại da, các loại da của cơ thể, để từ đó mà chúng ta có những cái sản phẩm sử dụng nó phù hợp và hiệu quả nhất. Okay, so first of all, we have 4 different skin types. We have normal, oily, dry, and combination. Về cơ bản thì chúng ta có 4 loại da chính, đó là da thường, da dầu, da khô và da hỗn hợp. How do I identify normal skin?
Vậy thì cách nhận diện da thường như thế nào đây? Usually, it's a younger skin. It looks healthy, vital, well-balanced skin, smooth, glowing. Da thường là một làn da khỏe mạnh, đầy sức sống. Da có độ cân bằng rất tốt, rạng rỡ và luôn săn chắc. And if I have to recommend products, first is to maintain a daily skincare routine by cleansing, and of course to use moisturizers. They can be more light gel moisturizers. Và đối loại da này á, thì tôi giới thiệu các bạn nên sử dụng như là sữa rửa mặt nè, các cái sữa dưỡng ẩm để cho cái làn da của mình nó tốt hơn. Moving on to oily skin. How do I identify oily skin? Và chúng ta sẽ qua làn da thứ hai, đó là da dầu các bạn nhé. So it looks shiny, especially in the T-zone. It's like forehead, nose area and chin. Da dầu á, thì mình dễ nhận dạng qua cái vùng chữ T này. It's more thicker than other skin types, large pores, maybe sometimes blackheads or pimple can appear. Cái làn da dầu, những bạn có làn da dầu á, thì da của mình thường nó sẽ dày hơn, nó bóng nhờn và thường sẽ xuất hiện những mụn đầu đen hoặc là mụn nhọt trên khuôn mặt của mình, trên làn da của mình. And generally, what I want to do with this skin type when it's oily is just to cleanse, daily cleansing. I really want to calm this skin type. I want to clean. I want to make it brighter. I want to help cell turnover process. Thì đối với loại da dầu của mình thì cái việc chăm sóc da dầu hàng ngày là cực kỳ quan trọng, phải giữ cho da thật sạch. But I never forget to balance with moisturizer. So it can be oil-free moisturizer, of course. Và đừng quên là sử dụng cái sữa dưỡng ẩm các bạn nhé. So here you can see the peeling gel. So we have few products. Mud product base will be great because the mud absorbs sebum. So it can treat oily skin. Và mình có những cái sản phẩm peeling, là tức là mình có thể lọc mụn hay như thế nào đó, gọi là peeling. Nhưng mà các sản phẩm này chắc chắn sẽ rất tốt cho da dầu. Các anh chị và các bạn đừng lo. Moving on to dry skin. Mình sẽ qua làn da tiếp theo nhé. Mình qua da khô. How do I identify dry skin? Vậy cách nhận diện da khô là như thế nào ạ? So first of all, it has thin layer, thin skin. Mình cảm nhận như là da khô của mình nó rất là mỏng. Làn da nó rất là mỏng. It looks matte, so it's not shiny skin. Sometimes it's really fragile, and when the skin age, you can find, of course, some lines and wrinkles. Và chất da thì lì, và thường thì mình hay thấy những cái nếp nhăn xuất hiện. This skin needs hydration, needs pampering products, needs nutrition. Và đối với loại da này thì cực kỳ cần cái loại dưỡng ẩm và cái cấp nước. So usually I choose more rich textures. I choose peeling milk or the milk. I choose the M4 and not the mud mask, which is more hydrated. And of course the age-defying line. Và chúng tôi thì sẽ thường chọn những cái loại dưỡng phẩm mà làm từ sữa, ví dụ như sữa dưỡng phẩm hay là mặt nạ vùng từ tính M4. Then moving on to combinated skin. Và bây giờ thì qua loại da hỗn hợp. Chúng ta cùng nhận diện da hỗn hợp. When I mean combination, I mean it has T-zone, which is really oily, so you can see some shiny spots, maybe blackheads, but the rest of the skin maybe is a mature skin or dehydrated skin. So the idea is to combine products.
Thì khi mình nghe cái tên da hỗn hợp, tức là nó có một sự kết hợp giữa cái vùng dầu ở vùng chữ T này và ở những cái vùng khác của khuôn mặt á, thì mình sẽ thấy lúc nào nó cũng ẩm ướt hoặc là nó sẽ có những cái lỗ chân lông rất là to. For instance, for example, we can choose for combination skin cleansers, okay, like mud soap, peeling, maybe mud mask. But then to complete the treatment, the daily skincare routine with moisturizer and serum from the age-defying line. Và đối với loại da này thì tất nhiên chúng ta luôn luôn dùng sữa rửa mặt, dùng các sản phẩm peeling, mặt nạ bùng khoáng hay là những chất dưỡng ẩm. Okay, the other option is to treat the T-zone like an oily skin and the rest of the skin as a normal or dry skin. Hoặc là chúng ta chỉ xử lý cái vùng T, vùng chữ T này giống như chúng ta xử lý da dầu, và cái vùng khác á, thì chúng ta xử lý giống như một cái làn da bình thường khác. So it's all about being creative and you can mix and match products. Và chúng ta sử dụng những cái sản phẩm đắp mặt nạ. Then going on to, I'm going to give you some tips regarding some skin concerns, and we're going to start with pimples. Và đây là những cái vấn đề mà chúng ta hay thường gặp đối với da của chúng ta, và tôi sẽ nói rõ hơn, đó là về mụn nhọt. So first of all, I'm going to explain what are pimples. So they usually come with adolescent age. Và trước tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu rõ hơn về mụn nhọt các bạn nhé. And here you can see the cycle of a pimple. Và như các bạn thấy đấy, thì đây gọi là cái chu trình của bã nhờn và da dầu trên da. So I'm gonna make it really simple, but as you can see, it starts in the dermis, in the hair follicle, with the sebum gland in green. So it starts, you know, to access sebum to the skin. Và cái nhận diện da dầu này, theo các bạn nhìn thấy hình ảnh trên cái màn hình này ha, thì mình thấy những cái tuyến bã nhờn nó bắt đầu xuất hiện và nó đẩy ra ngoài. And just the sebum, you know, sometimes it's stuck on the skin if we don't properly cleanse or exfoliate. So the sebum turn to black, so that's a blackhead. Những cái tuyến nhờn này á, nó sẽ bị tắc, cái lỗ chân lông nó bị tắc, nó không có đưa được mồ hôi ra ngoài, thì bắt đầu nó sẽ xuất hiện trên cái đầu mũi này, mình hay gọi là mụn đầu đen. And then we have some inflammatory process. Okay, so it hurts, it's red, sometimes it's swollen, so we need to break this cycle. Và thường thì chúng ta hay có cảm giác đau, rát, rồi nhức, thậm chí là bị nhức ở những cái mụn nếu mà nó quá to. Using the proper products with everyday usage, such as cleansers, peeling products, clarifying mask, and of course, to balance with moisturizer. Vậy thì chúng ta phải thường xuyên rửa mặt, giữ mặt của mình thật là sạch, da sạch. Và chúng ta sẽ sử dụng những sản phẩm peeling hay là những cái mặt nạ cung cấp độ ẩm cho da, làm sạch da. Okay, so I remind you that pimples, it's like always comes with oily skin or combinated skin. Và đặc biệt là tôi muốn các bạn chú ý, đặc biệt là những bạn có làn da dầu hoặc là da hỗn hợp. As we mature, usually our skin gets normal and then drier. Thường thì chúng ta sẽ có da khô, da dầu, da thường và da khô. Okay, so we have some more concerns like pigmentation and wrinkles, of course, as I explained before. Và những cái yếu tố khác như là sắc tố da hay là những cái nếp nhăn mà nãy giờ tôi đã đề cập cho các bạn.
Also, as we mature, we have, you know, wrinkles around the eye area, which is really delicate area. It tends, you know, it's very thin layer. We have a lot of mimics there. So I encourage you to use eye care products such as serum and eye cream from the age of 25 to 30. Vâng, ở cái vùng mắt này nè, cái phần nếp nhăn á, nó thường xuất hiện và gây nên nỗi lo lắng cho nhiều chị em phụ nữ hoặc là tất cả mọi người. Cho nên là tôi đặc biệt giới thiệu cho các bạn những cái sản phẩm chăm sóc mắt, ví dụ như là dùng kem mắt hoặc là dùng tinh chất để dưỡng mắt của mình, những cái vùng da với cái mắt này. And I think my major tip for today is the consistent daily skincare routine, AM and PM. Và quan trọng, tôi muốn nhấn mạnh rõ đó là mình phải thực sự chăm sóc cái làn da của mình, phải giữ sạch, phải rửa sạch da mỗi tối, mỗi sáng. Okay, now moving on to your personal questions. Và bây giờ là phần câu hỏi của các bạn và các anh chị. Không biết các bạn và các anh chị câu hỏi gì không ạ? So we have one question. The first one is, what is the difference between, so we are in the body care section. What is the difference between body butter and body lotion? Vâng, chúng ta sẽ đi vào câu hỏi đầu tiên, đó là sự khác nhau giữa body butter và body lotion. First, before I differentiate the two products, it's all about your personal preference and experience. Trước khi tôi phân biệt hai loại này á, thì cái sự khác nhau chính ở đây là mình phải coi thử là thực sự là mình đang cần cái sản phẩm nào nó phù hợp với nhu cầu hiện tại của mình. The main difference is all about textures and key ingredients. Sự khác nhau cơ bản ở đây á, là chủ yếu là cái cấu trúc cũng như là cái thành phần trong từng sản phẩm. So the body lotion, it is a lotion, so it's more lightweight lotion. It's not that rich or greasy on your skin, absorbs really fast. Đối với cái body lotion này, đây là một loại sữa nuôi dưỡng da hàng ngày, giúp làm mềm và cấp nước cho da. Nó rất là dễ hấp thu vào da, không có gây bóng nhờn và bổ sung dưỡng chất cho làn da khô. The body lotion, it's really easy to use, and I like to take it with me during the day because sometimes I feel like I need hydration. And it has also avocado oil, vitamins like A and E, also chamomile extract. Tôi thì hay đem theo cái sản phẩm này bên mình. Mỗi khi mà tôi cảm thấy da mình khô hay là thiếu nước thì tôi sử dụng ngay. Bởi vì cái thành phần này rất là tốt, bao gồm là tinh dầu bơ, vitamin A, vitamin E, vitamin D và đặc biệt đó là có cái thành phần chiết xuất hoa cúc La Mã. And you know, it leaves the skin with a refreshing feeling and beautiful scent. Và nó sẽ tạo cho làn da của chúng ta cảm giác như là khỏe khoắn, năng lượng trở lại và đặc biệt là có mùi hương rất là thư giãn. Best use it. I recommend to use it, you know, daily shower or bath, and then you can like massage your skin. Và tôi khuyên là các anh chị và các bạn nên sử dụng hàng ngày sau khi tắm hoặc là trước khi đi ngủ. Nói chung là mình cố gắng sử dụng hàng ngày các bạn nhé. Then the body butter. Và bây giờ chúng ta sẽ qua cái sản phẩm thứ hai là body butter. So this is more rich formula. You can see it comes in a jar. Và đây là gọi là cái kem đặc siêu dưỡng. So it's really for smoothing and nourishing the skin. Especially if you feel like your skin is dry or dehydrated. It has shea butter inside. Và cái sản phẩm này đặc biệt dùng cho những loại da mà cực kỳ khô và cực kỳ thiếu nước.
And actually it provides a whole day hydration, so it feels really rich and pampering texture, and it promotes a softer and smoother looking skin. Và sản phẩm này nó khiến cho làn da của chúng ta sẽ cảm giác như là tràn đầy sức sống sau khi sử dụng và cảm thấy da mềm, da mịn và tươi sáng hẳn lên. So we have shea butter, cocoa butter, olive oil, and all kinds of vitamins. Và thành phần của này là bao gồm bơ, bao gồm những cái hạt cacao, dầu olive, vitamin A, vitamin E, rất tốt cho làn da của các bạn. So it depends on you. If you like more fluid and lotion textures, you should choose the body lotion. But if your skin is drier and you like rich textures and pampering texture, you should choose the body butter, of course. Vậy thì tùy vào cái nhu cầu sử dụng của mỗi cá nhân thôi. Nếu mà mình cảm thấy cần nuôi dưỡng da ở mức nhẹ cơ bản bình thường á, thì mình có thể dùng loại sữa dưỡng gọi là body lotion. Còn nếu mà da của mình cực kỳ khô và mình muốn nó trở nên mềm mại hơn nữa thì mình có thể dùng body butter. Personally, I'm addicted to the ocean scent. You should try it. Cá nhân của tôi là cực kỳ gọi là giống như là nghiện những cái hạt cát từ đại dương vậy đó, những cái hạt li ti. Moving on to the next question. Okay, could secret salt and oil, body butter, body lotion, all the body collection can be used by pregnant women? Và bây giờ chúng ta sẽ qua câu hỏi thứ hai các anh chị nhé. Liệu là muối khô, muối dầu, butter, lotion, những cái sản phẩm này chúng ta có sử dụng được cho phụ nữ mang thai và trẻ em hay không? And the answer is yes. Và câu trả lời ở đây là yes, có. There is no problem using those products, those pampering products during pregnancy. Không có vấn đề gì hết các anh chị ạ. Nói chung là sản phẩm này hoàn toàn có thể sử dụng được cho phụ nữ mang thai trong suốt thời gian thai kỳ. Actually, I do recommend using some lotions and body butter, sometimes during pregnancy. And I know your skin feels stretched, sometimes dry. So it's a great opportunity to treat and pamper your skin. Và cũng là phụ nữ với nhau thì tôi biết là khi mình mang thai á, thì cái làn da của mình nó hay bị rạn hoặc là nó hay khô, cho nên là tôi cực kỳ recommend giới thiệu cái sản phẩm này cho các chị trong thời kỳ mang thai. Không sao cả, mình vẫn sử dụng rất là tốt. Okay, next question. Does the mud mask can help treat oily skin and pimples? Bây giờ mình qua câu hỏi tiếp theo nha. Thì mặt nạ vùng nó có giúp cho làn da mụn không? So I want to just explain to you the benefits of the mud so you understand that it's great for oily skin. Trước tiên thì tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị và các bạn rõ hơn về cái sản phẩm dùng cho làn da mụn nhé. So as we know, the mud has strong cleansing ability. Actually, it absorbs pollutant, oils, and excess sebum from the skin. And so it's great, suits for oily skin, also with pimples. Như chúng ta đã biết thì vùng có khả năng làm sạch da cực kỳ hiệu quả và hấp thụ chất ô nhiễm, dầu thừa, bã nhờn thừa trong da. Cho nên là sản phẩm này rất là tốt cho cái làn da mụn. Actually, if you have oily skin and pimples, so I recommend a whole treatment like cleansers, then exfoliators. Then you can use the mud mask. And my tip for you today is you can take the mud mask and apply it directly on the pimples so it dries a bit. Nếu mà các bạn có một làn da mụn thì chúng ta trước tiên là phải làm sạch da và sau đó mình sẽ sử dụng cái sản phẩm mặt nạ này. Và tôi có thể giới thiệu, mình có thể sử dụng, mình bôi trực tiếp lên mụn luôn, không có vấn đề gì hết. Okay, so yes, you can of course treat pimples and oily skin with mud mask. Moving on.
Does the face skin feels hot when using the mud mask? Và câu hỏi tiếp theo mà tôi có được ở đây là liệu thì da của tôi nó hơi nóng và châm chích khi mà mình dùng mặt nạ bùn, vậy thì nó có vấn đề gì không? So sometimes when you apply the mask, if you feel like a tingling sensation, it's okay. It means that the active ingredients are working. Không sao đâu ạ, không sao đâu ạ. Nếu mà các bạn có cảm giác da của mình nó châm chích hoặc là nó cảm giác hơi ngứa một tí á, thì điều này hoàn toàn bình thường. Vì những cái hoạt chất trong cái mặt nạ đang hoạt động hiệu quả và chúng ta chỉ cần rửa lại với nước thật sạch thôi, không có gì hết. So it's okay, it's great, like it's part of the treatment. Some of you can feel it, some of you don't. Just wait a few minutes and then rinse with cool water. Yeah. Một vài người sử dụng thì cảm thấy ngứa hoặc là có một vài bạn xài thì không sao. Nói chung là cái này bình thường, mình chỉ cần rửa lại với nước lạnh sau đó là được. Okay. Going on to the famous magnetic mask, that's the M4. Và chúng ta sẽ đi qua cái sản phẩm đặc biệt tiếp theo nhé. Đó là vùng từ tính number 4. Is the M4 mask for any skin type and concern? Thì cái loại mặt nạ này chúng ta sẽ dùng cho tất cả các loại da, từ da thường đến da khô. So actually we have to remember the M4 with the magnetic, and the iron and the Dead Sea mud. It's actually for normal to dry skin. Như tôi đã có đề cập vừa rồi á, thì cái loại mặt nạ này chúng ta sẽ dùng cho da thường, da mụn, da khô, tất tần tật các loại da. If you remember, after applying and then taking off with the magnet, there's like a serum remaining on the skin so we can massage it, okay? So it's really hydrating mask. Sau khi mà chúng ta đắp mặt nạ thì chúng ta thường nó sẽ có những cái tinh chất nó giữ lại trên da đó, thì chúng ta hãy cố gắng massage ha, để cái hoạt chất này nó có thể bám sâu vào da để nó có cái hiệu quả tốt hơn. So it is a deep cleansing and hydrating mask. Đây là loại mặt nạ mà dùng cho giúp làm sạch sâu và cấp nước cho da. And don't forget the special way we take this mask off with the magnet, so it's really easy and no mess, no stress, no running water. Và khi mà chúng ta lấy cái mặt nạ đi thì rất là đơn giản. Okay, so moving on to the next question. And here you ask, what is the difference between serum and a cream or a moisturizer? Và chúng ta qua câu hỏi tiếp theo các bạn và các anh chị nhé. Đó là sự khác nhau giữa serum và cream, kem dưỡng là như thế nào? So let me help you. First of all, those are two skincare products. Và tất nhiên thì đây là hai cái sản phẩm mà chúng ta dùng để chăm sóc và làm đẹp da. We always use moisturizer because we want to keep the natural moisturizer in and to prevent the moisturizer from evaporating. Và chúng ta sử dụng kem dưỡng là chúng ta sử dụng hàng ngày để mà giữ ẩm cho làn da, để cho giữ cái độ ẩm tự nhiên và cấp nước cho da của mình. The serum is an addition to the skincare moisturizing routine, which helps the moisture to affect the skin better, to penetrate better, and to promote active ingredients. Và serum thì nó sẽ tạo thành từ những cái thành phân tử nhỏ hơn và nó sẽ tác động đến làn da, cung cấp một cái nồng độ cao các loại hoạt chất. Do đó đây là một cái công cụ tuyệt vời để xử lý các vấn đề cụ thể về da như là nếp nhăn hay là hiện tượng lão hóa. So the moisturizer is a cream. You should start it
when you're really young. It's for daily use, AM and PM. So if you have dehydrated skin, tired skin, dull skin, it provides hydration and keeps the natural moisturizer in. Và cái kem dưỡng ẩm này á, thì các bạn nên bắt đầu sử dụng từ sớm đi. Nói chung là mình càng trẻ tuổi mình sử dụng thì nó sẽ càng hiệu quả tốt cho làn da của mình. Và mình sử dụng hàng ngày, sử dụng vào ban sáng và sử dụng vào ban tối. And of course, don't forget we have variety of moisturizers and cream for different skin types and different concerns. Và nhớ nhé, những cái kem dưỡng ẩm này á, nó cũng có nhiều loại khác nhau cho những cái kiểu da khác nhau. Mình cần lưu ý điều này giúp tôi nhé. And then the serum. So the serum is a skincare product that comes before applying the moisturizer. Và chúng ta qua serum. Serum thì thường chúng ta hay sử dụng trước cái kem dưỡng ẩm. So it feels really light in texture, but it has powerful ingredients. Cái sản phẩm này á, nó sẽ tạo cho chúng ta cảm giác như là sữa dưỡng kết cấu nhẹ thôi, nhưng mà cái công dụng của nó thì cực kỳ tuyệt vời. Usually it's made from smaller molecule that can affect the skin and deliver powerful and active ingredients and nourishing ingredients. Serum thì hay được tạo thành từ những cái phân tử nhỏ hơn và nó tác động đến da và nó có hiệu quả rất là tốt, cung cấp độ ẩm cao với các hoạt chất cho làn da của chúng ta. So just to summarize, on daily basis, you can use moisturizer, of course, AM and PM. But if you choose to use a serum, make sure you have the moisturizer on top. Thì chúng ta có thể sử dụng moisture là chất dưỡng ẩm, kem dưỡng ẩm vào ban sáng và ban tối. Khi mà chúng ta sử dụng serum á, thì các bạn lưu ý giùm tôi đó là serum chúng ta dùng trước và chất dưỡng ẩm chúng ta sẽ dùng sau cùng ha. Kem dưỡng ẩm chúng ta sẽ dùng bên ngoài. Okay. Now we have a question. How could the green line affect anti-aging, especially just to understand what is collagen and peptide ingredients? Và bây giờ chúng ta sẽ qua câu hỏi tiếp theo, đó là các dòng sản phẩm Green Line tác động đến vấn đề lão hóa da, đặc biệt là cái thành phần collagen và peptide như thế nào nhé. Okay, I'm going to explain to you and I'm going to do it really clear and simple. First, the collagen. Nó sẽ giới thiệu cụ thể và chi tiết cho các bạn. Đầu tiên là về collagen. Collagen is a natural ingredient. Actually, it is inside the dermis layer, but sometimes we need the aid from outside. So it is a protein and it provides strength to the skin, structure, found. It likes keep the skin net tight. Collagen là một loại protein thôi. Nó là thành phần tự nhiên được tạo ra trong cái lớp biểu bì và nó đóng vai trò tạo sức mạnh, tức là tạo cái độ săn chắc và cấu trúc cho xương, cho da, cho cơ bắp và cho gân. The peptides are short chains of amino acids that acts like a building block of proteins such as collagen, as we said. So collagen is a part of peptides, elastin, of course, and keratin, which are again all part of the skin net. Còn peptide là một chuỗi amino acid đóng vai trò xây dựng cái chuỗi protein như collagen, elastin và keratin. So actually proteins are foundations of your skin. They're responsible of skin texture, strength and resilience. Protein thì là đóng một cái vai trò là nền tảng của làn da và nó sẽ chịu trách nhiệm và đóng vai trò quan trọng về kết cấu, về cái độ săn chắc cũng như là khả năng phục hồi của làn da. And we need peptides. So without peptides, our skin will look less bouncy,
maybe leads to loss of fairness, appearance of lines and wrinkles. Và tất nhiên chúng ta phải cần peptide. Nếu mà không có peptide thì cái làn da của chúng ta nó sẽ mất đi cái sự săn chắc cũng như là cái sức sống của làn da. So to summarize, collagen and peptides are both proteins that are part of the skin, and they're helping the skin strength. And of course, we are referring to the green line. Và tóm lại thì là collagen, protein hay là peptide thì đóng vai trò cực kỳ quan trọng cho làn da. Okay, and I think those were your questions. And maybe, Ferry, do we have some of today's questions? Maybe we can. Và bây giờ là phần câu hỏi của các bạn, các anh chị ạ. Chúng ta có câu hỏi gì không ạ? So if everything is clear, can I see your hands like we're okay? Nếu mà các bạn và các anh chị đã hiểu rõ về cái phần chia sẻ của chúng tôi thì hãy giơ tay lên để tôi biết đi ạ. Hãy giơ tay lên tôi biết đi ạ. So do we have some questions for today, or everything is really clear now? Và bây giờ chúng ta có câu hỏi gì không ạ? Okay. Yeah, so Miss Sharon, we have 3 questions from us. Okay. Yeah, so I will tell you one by one. Yeah, so the first one. Thank you, Miss Sharon. I have a question. Like for the melasma, my skin, what product should I use? Which skin type? Melasma. I cannot hear you. I'm sorry. Okay. Yeah. Can you wait me 1 second? Can you hear me? I'm trying. So she wants to know what recommended product for which skin type? Younger? No. The skin problem is the pigmentation. The skin become dark because of the changing in the hormone. Okay, so actually for pigmentation, I think the key message is peeling and exfoliating, okay? So if you do it weekly, peeling maybe 2 or 3 times a week and help the skin turnover, the skin cell turnover, also the melanin, you can keep your skin clear and more even toned. Ok, vậy đối với làn da này á, thì tôi nghĩ bạn phải nên dưỡng da của mình hàng tuần, nên sử dụng sản phẩm peeling từ 3 đến 4 lần một tuần và phải luôn giữ cho da sạch. Okay, do we have another one? Và câu hỏi thứ hai, mình sẽ đọc câu hỏi tiếng Việt trước nhé, từ chị Trần Thu, là đối với lỗ chân lông to thì dùng mặt nạ nào phù hợp nhất để kết hợp sản phẩm nào thì giúp thu nhỏ lỗ chân lông? Okay, Miss, the second question. For the skin has large pore, what should I use? The mask. Please repeat the question. Yes, for the skin, my skin has large pore. Large pore. Yeah. What kind of mask should I use? So actually, if you have large pores, it means that you're now going through an oily or combinated skin, or you had this before and your pores stayed large. So the key message for you is to deep cleanse the pores from the sebum that's stuck inside the pores. So again, exfoliators, deep cleansing,
and the mud mask will be excellent. Ok. Đối với những anh chị mà có lỗ chân lông to thì thường á thì da mình nó bị dầu hoặc là có thể là da hỗn hợp thì nó sẽ xuất hiện cái lỗ chân lông rất là to. Vậy thì đối với cái làn da này thì chúng ta nên dùng một cái liệu trình đó là gọi là deep clean, tức là mình làm sạch da, và cái sản phẩm mặt nạ từ bùn khoáng này á, cũng là một cái sản phẩm tuyệt vời cho làn da của các bạn và các anh chị. Mặt nạ bùn khoáng này. Okay, we have a last question. Khi mà da chúng ta bị lỗ chân lông to, tức là da của chúng ta dầu hoặc là da hỗn hợp, thì những cái chất cặn, chất bã thì nó đã tích tụ ở bên trong cái lớp da của chúng ta, nó khiến cho lỗ chân lông của chúng ta ngày càng to ra. Vậy thì để giải quyết vấn đề này thì chúng ta sẽ phải làm sạch sâu và thải độc cho da của chúng ta bằng những cái sản phẩm là sữa rửa mặt hoặc là cái kem tẩy da chết, để làm sạch sâu, lấy hết những chất bẩn, chất cặn thừa sâu trong lỗ chân lông của chúng ta đi ra ngoài. Và sau đó thì chúng ta kết hợp với những cái sản phẩm từ mặt nạ bùn khoáng thì nó sẽ xử lý cái vấn đề lỗ chân lông của chúng ta rất tốt. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ qua câu hỏi số 3 nhé. Câu hỏi số 3 đến từ chị Thanh Ngọc. Em muốn hỏi nếu da mụn thì có nên sử dụng sản phẩm của Secret không? Hay có sản phẩm nào hiện tại giúp cải thiện tình trạng da mụn hay không? Okay, Miss Sarah, we have the third question. Yeah. So if my skin has a lot of pimple, should I use Secret products, or do we have another products? Can you recommend me? First of all, we are talking about Secret brand, and I think, as I said before, the idea of pimples concern is to break the cycle of pimples. Excuse me, can you repeat? Again, I'm referring to Secret product, and as I mentioned before, okay, the idea of if you have pimples, we have to break the cycle. So I'm going to explain how. Okay. Thì như tôi đã nói trước á, thì cái dòng sản phẩm của Secret là rất là tuyệt vời và đúng cho da mụn của các bạn. Thì đặc biệt đó là trước tiên chúng ta phải phá vỡ cái quá trình mà hình thành mụn. Yeah, and so first of all, don't attempt to touch the pimples, please. It's not hygiene at all. Yeah. Cái mà lưu ý đầu tiên á, là các bạn và các anh chị đừng có cố gắng chạm tay của mình vào mụn. Cái đây là một cái điều cấm kỵ, không nên rất là mất vệ sinh. In terms of products, you have to keep the special skincare routine by using cleansers. So the mud soap is great. Exfoliators, you can use the gentle exfoliating like a peeling gel. And then you can use the mud mask, okay, to absorb the excess oil into deep cleansing, okay? But don't forget to moisture your skin because we need to keep the balance of the pH of your skin. Okay. Thì đối với cái câu hỏi này á, thì tôi sẽ trả lời kỹ hơn. Trước tiên là mình không có được chạm vào mụn để mà mình tránh cái việc dùng tay để mình chạm vào mụn ha. Thứ hai đó là chúng ta phải thực hiện cái quy trình làm sạch sâu bằng sữa rửa mặt, và chúng ta cũng có thể sử dụng bùn khoáng và các sản phẩm peeling, những cái loại gel peeling. Và sau đó thì đừng quên là hãy cung cấp độ ẩm cho làn da của các bạn nhé, để chúng ta cân bằng lại cái độ ẩm cho làn da. And in personal level, I can recommend to keep a healthy lifestyle, which really affect the pimples, such as balanced nutrition, you know, the hygiene, no stress, okay, and of course the skincare routine. Và các bạn không quên là mình phải chú ý nhiều hơn đến cái lối sống cũng như là cái thói quen hàng ngày của chúng ta,
như là chúng ta hạn chế thức khuya này, chúng ta phải hạn chế stress để nó ảnh hưởng tới sức khỏe, và đặc biệt là stress nó ảnh hưởng cực kỳ lớn đến làn da của chúng ta. Thì về cái thói quen và cái cách sống hàng ngày của chúng ta cũng là một cách mà chúng ta có thể thay đổi được để mà làm cho cái làn da của mình nó trở nên tốt hơn. And you know, Fury helped me here. Pimples are not for life. It's a skin condition. It starts and it ends. And it depends on you to keep a daily and proper skincare routine with cleansers, masks, and exfoliators. So good luck. Cũng như tuổi tác của con người thôi, thì mụn chúng ta nó sẽ thay đổi. Thì ở đây mụn nó sẽ không kéo dài mãi mãi đâu, nó chỉ có là một cái khoảng thời gian và nó giống như là một cái tình trạng da thôi. Thì mình chỉ cần làm sạch sau, sử dụng buồng khoáng và mình thay đổi cái thói quen sinh hoạt của mình. Chúc cho các bạn thành công ạ. Okay. Thank you so much for being here today with me and listening. I hope I answered some of your questions so everything is clear. And of course, good luck. Và không còn gì hơn thì xin cảm ơn các bạn, các anh chị đã có mặt trong buổi chia sẻ ngày hôm nay. Và tôi hy vọng rằng những cái lời chia sẻ cũng như là những cái câu trả lời của tôi thì có thể giúp cho anh chị và các bạn hiểu rõ hơn về những cái vấn đề về các loại da cũng như là những cái sản phẩm phù hợp cho từng loại da. Thank you, Ms. Earl. Thank you for the excited and so wonderful training today. And we hope that we'll have more and more sessions like this with Q&A, and then the agent can understand more about their skin, can take advantage from your knowledge. Thank you and hope to see you again. Thank you. Thank you. Bye bye. Cảm ơn tất cả các bạn. Cảm ơn tất cả các anh chị, các nhà phân phối, các khách mời của Secret đã tham dự chương trình đào tạo này với chúng tôi ngày hôm nay. Và tôi tin chắc rằng hôm nay chỉ là sự khởi đầu, chúng ta sẽ còn rất nhiều những câu hỏi nữa, những băn khoăn về da và những cái cách dùng sản phẩm của Secret làm sao cho hiệu quả nhất. Và đó chính là lý do mà đội nhóm Secret Việt Nam của chúng tôi luôn luôn sẵn sàng tại fanpage của Secret Việt Nam, tại Zalo của Secret Việt Nam và tại hotline của Secret Việt Nam. Các anh chị có thể gọi điện, có thể gửi email hoặc có thể nhắn tin trên fanpage để đặt những câu hỏi, những vấn đề và những quan tâm của các anh chị đến da và đến những sản phẩm của Secret. Chúng tôi rất hân hạnh được làm cầu nối để kết nối các anh chị với chuyên gia của chúng ta, đó chính là Mr. Và rất cảm ơn các anh chị đã tham dự chương trình ngày hôm nay. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.